Hello, cô Tú xin chào tất cả các con nhé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với lesson 5, lesson cuối cùng của những số 14, đúng không nào? Chúng ta sẽ học thuyết trình nhé. Ok, let's go. Nào, chúng ta sẽ đọc cho cô từ cái hình ảnh ở giữa ra những hình ảnh ở bên cạnh nha. Ok, rồi, chúng ta sẽ có thiên nhiên, sẽ là nature, là cái chữ màu tím ở giữa này. Nature, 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 thiên nhiên. Đúng không nào? Chúng ta sẽ đọc cho cô từ sky nhé. Sky, sky là bầu trời. Bầu trời thì có gì nào? Sun, sun, star, star, moon, moon, moon. Ok. Tiếp theo chúng ta có từ desert, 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 sa mạc. Forest, forest. Các con nhớ là mình sẽ đọc những cái từ ở gần trước nhé. Từ ở gần rồi mới đến những cái từ chi tiết cụ thể đằng sau. Forest, forest là rừng. Trong rừng thì có grass, grass, river, river, lake, lake, tree, tree, leaf, leaf, flower, flower, island, island, mountain, mountain, cave, cave, beach, beach. Okay, very good. Mình lại cho cô nhé, từ đầu nhé. Nature, nature, sky, sky, sun, sun, star, star, moon, moon, desert, desert, forest, forest, grass, grass, river, river, lake, lake, tree, tree, leaf, leaf, flower, flower, island, island, mountain, mountain, cave, cave, and beach, beach, beach. Ok. Rồi. Vậy là chúng ta đã xong phần thuyết trình của unit số 14 con nhé. Ok. Rồi. Nhiệm vụ các con sẽ phải làm gì nhỉ? Các con sẽ phải đọc lại cho cô video này thật là, xem lại video này thật là nhiều lần này. Sau đấy các con sẽ luyện tập theo cho cô nhé. Ok. Luyện tập theo, sau đấy thì các con sẽ quay video và up lên nhóm để cô sẽ kiểm tra và sửa lỗi chính tả, sửa lỗi phát âm cho các con nha. Ok. Còn bây giờ thì goodbye.